Thế giới hôm nay xin chào các bạn. Giống với nhiều quốc gia Đông Nam Á, văn hóa và con người đất nước Lào rất hiền hòa, hiếu khách. Tuy nhiên, đây cũng là quốc gia với nhiều điều kỳ lạ về đời sống, tôn giáo và cả văn hóa. Bạn có thấy ở đâu họ dùng bom để làm trụ nhà hoặc hàng rào không? Và khi đến với đất nước này, bạn sẽ phải đối mặt với những điều cấm kỵ, như không được sờ đầu người khác. Bạn sẽ không được phép chạm vào nhà sư. Đến với Lào, bạn sẽ thấy người dân dùng xế xịn như Camry đi cắt cỏ bò. Điều mà người Việt mơ cũng không thể thấy. Để biết thêm về Lào, hãy cùng Thế giới hôm nay khám phá video Thế giới sốc nặng, 15 điều bá đạo ở Lào mà thế giới không đâu có được nhé. 15. Chơi bom. Cuộc chiến tranh Đông Dương đã kết thúc nhiều năm nay, nhưng bom mìn của quân đội Mỹ dội xuống đất nước Lào vẫn rình rập và tiếp tục gây tổn hại cho người dân ở các vùng nông thôn nước này. Từ năm 1964 đến năm 1975, Mỹ đã ném xuống đất Lào khoảng 270 triệu quả bom, trong đó có khoảng 80 triệu quả không nổ. Theo kết quả một cuộc nghiên cứu mới đây cho biết, ít nhất phải mất 300 năm nữa, Lào mới thực sự dọn sạch bom mìn chưa nổ. Với số lượng bom khổng lồ, cũng như người anh em Việt Nam, người dân xứ Lào cũng rất thích chơi với bom. Tuy nhiên, thay vì cưa bom đem bán, thì họ lại tái chế nó thành nhiều thứ thiết thực cho cuộc sống, như tàu thuyền, trụ nhà và thậm chí là đến Lào, bạn sẽ thấy những hàng rào với đầy bom. Chưa hết, đến với các quán cà phê, bạn sẽ thấy những quả bom dùng để decor quán, từ bom nhỏ đến bom khổng lồ. Người dân Lào còn dùng vỏ bom để làm đũa muỗng nữa cơ. Những vật dụng này nếu so sánh thì chúng có chất lượng rất tuyệt vời, đôi khi hơn hẳn nhiều vật dụng được sản xuất ngày nay. 14. Tín ngưỡng và bùa ngải. Đối với người Lào, bùa chú không thuộc phạm trù mê tín dị đoan, mà là một tín ngưỡng trần thế song song với tín ngưỡng thoát tục của tôn giáo. Mỗi bản làng đều có ít nhất một pháp sư, hay còn gọi là thầy mó, và người dân nước này ra đường đều có ít nhất một bùa hộ mệnh bên người. Người Lào có câu đến chùa thờ Phật, về bản thờ thầy mó. Ngọn núi Pô Cao được xem là nơi tu luyện của giới pháp sư Lào, mà người Việt thường gọi là thầy bùa lèo. Và Kali Phủn là món ngải độc nhất vô nhị của Lào. Một người phụ nữ nào đó được pháp sư đưa linh hồn vào quả và Kali Phủn cái, sẽ chết mệt người đàn ông được đưa linh hồn vào quả và Kali Phủn được tương ứng. Hay nói cách khác, đây chính là bùa yêu của Lào. 13. Cấm chạm vào nhà sư. Là một quốc gia sùng bái đạo Phật, cho nên các nhà sư ở Lào rất được kính trọng. Việc chạm vào người một nhà sư được coi là thô lỗ và hoàn toàn cấm kỵ nếu bạn là một người phụ nữ. Phụ nữ cũng phải vô cùng cẩn thận để không vô tình chạm lên áo choàng của một nhà sư trên đường phố hoặc trong một ngôi đền chùa. Phụ nữ không nên trao bất cứ điều gì trực tiếp cho một nhà sư, thay vào đó nên chuyển vật phẩm cho một người trung gian nam. Ngoại lệ duy nhất cho quy tắc này là lễ khất thực vào buổi sáng, bằng cách đặt cúng dường thức ăn vào bát của họ. 12. Trường dạy tiếng Việt. Bạn có biết năm 2014, Bộ Giáo dục của Lào đã thống nhất đưa môn tiếng Việt trở thành môn ngoại ngữ, được đưa vào chương trình giảng dạy tại các trường phổ thông các cấp của Lào. Tại Lào, tiếng Việt được xem là ngoại ngữ thứ hai sau tiếng Anh. Do đó bạn rất dễ bắt gặp những người bản xứ nhưng có khả năng nói tiếng Việt lưu loát tại đất nước này. Là em quê ở đâu? Chỗ tỉnh nào? Cái gì? Savanakhet là một tỉnh của Lào đúng không? Em quê ở tỉnh nào? Em quê ở tỉnh Vientiane. Một trong những nguyên do khiến ngôn ngữ nước ta có tầm quan trọng, ảnh hưởng với dân Lào là bởi vì cộng đồng người Việt tại đây rất đông, hầu như tỉnh nào cũng có. Tuy nhiên, nhiều đứa trẻ hiện tại gặp khó khăn trong việc học tập và giao tiếp bằng tiếng Việt. Do đó mà Hội Người Việt tại Lào đã thành lập các ngôi trường dạy tiếng Việt trên địa bàn sinh sống, với mong muốn con em được học tiếng Việt do chính giáo viên Việt dạy để giữ gìn gốc gác. 11. Đảo. Nếu nhìn vào bản đồ thế giới, Lào là quốc gia Đông Nam Á duy nhất không giáp biển, nhưng phía nam đất nước lại sở hữu một đặc điểm độc đáo được thiên nhiên ban tặng. Đó chính là quần đảo Siphandon trên sông Mekong thuộc tỉnh Champasak, với hơn 4.000 đảo lớn nhỏ. Do nằm ở khu vực hẻo lánh, giao thông đi lại không thuận tiện, quần đảo Siphandon đến nay vẫn giữ được nét hoang sơ đầy quyến rũ, trở thành một trong những điểm du lịch không thể bỏ qua của những du khách yêu thiên nhiên và thích khám phá. Nơi đây còn là vùng đất tự nhiên của loài cá heo Irrawaddy, một loài cá heo nước ngọt ở vùng sông Mekong. Tuy nhiên, không phải lúc nào du khách cũng may mắn bắt gặp loài cá có tên trong danh sách đỏ và có nguy cơ tuyệt chủng cao này. 10. Cánh đồng chum.
Cánh đồng Chum ở Lào là địa điểm du lịch nổi tiếng, thu hút khách tham quan và đã được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Tại địa điểm này có hàng ngàn chiếc chum khác nhau, bên trong rỗng ruột và được tạo ra từ các khối đá cổ, đa phần không có nắp đậy. Chiếc chum to nhất được tìm thấy có bán kính lên đến 2,5 m, cao 2,75 m, nặng vài tấn. Truyền thuyết của người Lào kể rằng đây vốn là những chiếc vải uống bia của người khổng lồ. Ý kiến khác cho rằng đây là những chiếc chum vốn là để cơ thể người chết phân hủy trong đó. Đến nay, các nhà khảo cổ học hầu như không thể nghiên cứu và tìm ra sự thật bí ẩn đằng sau những chiếc chum này, cũng như chưa thể ước tính thời điểm những chiếc chum này xuất hiện và nguồn gốc của các khối đá. 9. Luật cấm kỵ trong giao tiếp. Nếu như ở các nước khác, việc ôm eo, hôn tay đối với phụ nữ là một việc hết sức bình thường, thì ở Lào, việc này lại là một việc tối kỵ. Những hành động như ôm eo, hôn tay đối với các cô gái Lào đều được xem là những hành động khiếm nhã, đặc biệt là với những cô gái còn độc thân, chưa lấy chồng. Thêm vào đó, bước qua một người đang ngồi hoặc chạm bàn chân vào người khác cũng được xem là một hành vi vô cùng thô lỗ. Bạn cũng đừng dại mà vỗ đầu một anh bạn Lào, vì điều đó sẽ được xem như một sự xúc phạm nặng nề đến danh dự của họ. Mặt khác, khi được mời đến nhà của người Lào, bạn không được phép đụng chạm vào bất kỳ vật gì lạ, bởi đôi khi chúng là một vật đã được làm phép, mang ý nghĩa tinh thần đặc biệt mà chủ nhà không bao giờ muốn bạn chạm vào. Hãy nhớ kỹ những điều này khi đến Lào nhé. 8. Siêu xe rẻ như cho. Mặc dù thu nhập bình quân đầu người thuộc hàng thấp nhất thế giới, xứ sở Triệu Voi vẫn sở hữu hàng trăm siêu xe đắt tiền. Số lượng xe mới tiêu thụ tại Lào khoảng 30.000 chiếc mỗi năm trong vài năm qua. Đây là thị trường nhỏ thứ 3 Đông Nam Á, chỉ lớn hơn Brunei và Singapore. Ngoài những mẫu xe bình dân như Hyundai, Kia hay Toyota, trên đường phố thủ đô Lào không hiếm những chiếc Mercedes, Lexus hay thậm chí là Porsche. Nếu so sánh tại Việt Nam, việc thấy siêu xe đã hiếm, thì việc siêu xe có biển số đẹp lại càng hiếm hơn, nhưng nó lại là một điều hết sức bình thường ở Lào. Thậm chí người anh em Lào chỉ thích xài đồ mới. Việc nhập khẩu xe đã qua sử dụng bị cấm từ năm 2012. Nguyên do đến từ việc giá xe tại Lào thấp hơn đáng kể so với Việt Nam. Ví dụ, như một chiếc Lexus LX 570 cũ tại Việt Nam đã có giá khoảng 4 tỷ, thì Lào lại bán một chiếc mới tinh có giá chỉ khoảng 1,4 tỷ, tức rẻ đến 1/3 giá thị trường tại Việt Nam. Đây cũng là nguyên do mà nhiều đại gia Việt đã phải cất công sang Lào để sở hữu những chiếc siêu xe. 7. Ăn Tết. Mỗi quốc gia trên thế giới đón năm mới theo phong tục và truyền thống riêng. Năm mới của người dân Lào bắt đầu từ ngày 13 đến ngày 15 tháng 4 dương lịch. Theo truyền thống cách đây hàng nghìn năm, mỗi khi Tết đến xuân về, người Lào lại tổ chức lễ hội té nước Phum Mai. Trong lễ hội này, người dân Lào và cả khách du lịch nước ngoài, không phân biệt giàu nghèo, tôn giáo, đều cùng hưởng niềm vui, niềm hạnh phúc của một ngày hội thực thụ. Người được té nước nhiều, áo quần ướt đẫm, càng sung sướng vì tin rằng mình sẽ gặp nhiều may mắn trong năm. Đồng thời cũng như sự minh chứng là mình được nhiều người yêu mến. Ngày đầu năm, ngoài Phum Mai, Lào còn diễn ra nhiều trò khác với sông nước. Trong đó nhộn nhịp nhất là các cuộc đua thuyền, hầu như tỉnh nào cũng mở hội đua thuyền. Đây là một sự thể hiện sự tri ân với các vị thần nước, với tổ tiên đã phù hộ cho được yên ổn, làm ăn phong đanh, hòa cốc. 6. Người Việt làm giàu trên đất Lào. Mỗi năm, có rất nhiều người dân Việt Nam quyết định sang Lào để làm việc kiếm tiền. Bên cạnh những người chưa có được sự thành công, thì có một số người là thành công vượt ngoài mong đợi. Minh chứng như ông Phạm Văn Hùng, chủ nhân của một công ty thép quy mô lớn, hay bà Lê Thị Lượng, chủ tịch của tập đoàn Dow Hen tại Lào. Bạn có biết nếu sang Lào thì nên làm nghề gì để kiếm tiền không? Một trong những ngành nghề rất hot để có nguồn thu nhập cao khi sang Lào chính là nhạc ve chai. Từ một xã mãi chạy ngóc đầu lên được, mà bây giờ Diễn Tháp đã trở thành một trong những xã giàu nhất xứ Nghệ. Điều này chính là nhờ công việc thu gom đồng nát từ Lào của các hộ dân nơi đây. Chính chủ tịch của Ủy ban Nhân dân xã cũng phải thừa nhận, không ít bà con nơi đây đã vươn lên thành tỷ phú khi thu mua phế liệu xuyên quốc gia. 5. Đất nước Triệu Voi. Từ trước đến nay, khi nhắc đến Lào, người ta sẽ nhớ ngay đến danh xưng đất nước Triệu Voi. Voi là biểu tượng văn hóa của Lào. Vì đất nước này từng nổi tiếng với hình ảnh hàng đàn voi rảo bước lang thang trên khắp mọi miền. Voi nhiều đến mức trước khi được gọi là Lào như bây giờ, người ta thường gọi nước này là Lan Sang hay Vạn Tượng. Tuy nhiên năm 2019, cả chính phủ Lào và các nhóm bảo tồn đều tin rằng
quần thể voi châu Á đông đúc mà đất nước này từng tự hào hiện đã giảm xuống còn khoảng 800 cá thể, bao gồm các cá thể hoang dã và nuôi nhốt. Thậm chí ngay cả những quần thể bị thu hẹp này cũng liên tục bị đe dọa vì nhiều nguyên do, trong đó có săn bắt trái phép. 4. Tắc bát. Nghi lễ khất thực Tắc bát là một truyền thống lâu đời trong văn hóa Phật giáo tại Lào. Nghi lễ này bắt đầu bằng việc các nhà sư khởi hành trên đôi chân trần, đi từ các ngôi đền trong thành phố để nhận đồ ăn trong ngày từ những người dân và cầu nguyện ban phước cho dân lành. Việc này được diễn ra hàng ngày khi mặt trời mọc và bắt đầu trên đường phố chính trước khi lan ra tất cả các con đường phụ. Những người dân quỳ bên đường trong đôi chân trần, đợi các nhà sư đi qua để dâng đồ lên với một cách thành kính. Thức ăn mà các nhà sư nhận được sẽ được chia cho những người dân nghèo và để các nhà sư sử dụng trong bữa ăn duy nhất trong ngày của họ. Đây là một nét văn hóa đã thu hút hàng nghìn lượt du khách đến thăm Lào. Tuy nhiên, không giống nước bạn, Giáo hội Phật giáo Việt Nam cũng như chính quyền đã rất nhiều lần lên tiếng về vấn đề giả danh thầy chùa, đi khắp nơi xin tiền, lừa gạt người khác. Thôi thì nếu có tâm thì mình vào chùa cúng dường các bạn à. 3. Bia Lào. Bia Lào được xem là niềm văn hóa to lớn của xứ sở Triệu Voi. Dù không phải là một đối thủ đáng gờm trên thị trường thế giới, thế nhưng tại khu vực Đông Nam Á, nó lại được yêu thích và có sự ảnh hưởng nhất định. Đó là chưa kể nó còn giành được giải thưởng ở châu Âu, Hoa Kỳ và New Zealand và được tờ báo Time Magazine bình chọn là loại bia ngon nhất châu Á vào năm 2004. Ra đời từ năm 1973, đến nay bia Lào đang là mặt hàng bán chạy nhất nước này, chiếm hơn 98% thị phần bia tại Lào và xuất sang nhiều nước trên thế giới. Bạn sẽ thấy hiện diện của bia Lào ở mọi nơi tại Lào, từ quán cóc, vỉa hè đến các nhà hàng sang trọng 5 sao. Nếu bạn đã đến Lào mà chưa từng thử loại bia này thì quả là một mất mát lớn đấy. 2. Công viên Phật. Nằm cách thủ đô Viêng Chăn khoảng 24 km, vườn tượng Phật Xiên Khoang, nổi tiếng với các bức tượng Phật giáo độc đáo, trở thành địa điểm du lịch tâm linh trầm mặc của Lào. Những bức tượng Phật được tọa lạc bên dòng sông Mekong, tạo nên một bức tranh thủy mặc khổng lồ, làm cho du khách có cảm giác yên bình, tĩnh lặng. Nơi đây có gần 300 bức tượng Hindu và Phật giáo được làm bằng xi măng với nhiều hình dáng và ý nghĩa khác nhau. Ở đây có một công trình lớn được gọi là Động Âm Phủ, mang hình dáng trái bí ngô khổng lồ. Cửa động là miệng của con ác quỷ cao hơn 2 mét. Động có 3 tầng đại diện cho địa ngục, trái đất và thiên đàng. Trên đỉnh cao nhất, du khách có thể quan sát toàn cảnh công viên tượng Phật Xiên Khoang. 1. Phép văn hóa trong Lào. Trong những cách ứng xử của mình, người dân Lào luôn thể hiện một tinh thần hiền hòa, dễ mến. Gặp ai cũng chắp tay cúi chào, chứ không hề lắc đầu muốn long não như nhiều thanh niên Việt Nam. Người Lào muốn giữ mặt mũi bằng mọi giá, họ không kêu la hoặc cãi nhau. Đến mức khi bạn mua hàng và trả giá, họ thậm chí sẽ chịu bán với giá lỗ để không phải đôi co với bạn. Thậm chí khi đang lái xe, người dân Lào rất hiếm khi bấm còi, vì họ cho rằng còi là bộ phận thừa nhất trên một chiếc xe. Nếu như bạn không muốn bị xem là một người ngoài hành tinh khi tham gia giao thông thì đừng nên bấm còi nhé. Đặc biệt con gái Lào thường rất thùy mị và xinh đẹp. Họ có một ngoại hình thu hút và nhiều người còn sở hữu cho riêng bản thân một lượng fan khá hùng hậu trên mạng xã hội. Bạn thấy điều gì ở Lào gây sốc với bạn nhất? Chia sẻ xuống phần bình luận bên dưới nhé. Đừng quên like và subscribe kênh để khám phá về nhiều điều kỳ lạ ở các vùng đất khác. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại!